Hello, chào mọi người đã đến với kênh YouTube Bugen. Hôm nay tụi mình sẽ đến Ueno, một trong những khu vực nổi tiếng và đa dạng nhất Tokyo. Ueno nằm ở phía đông bắc trung tâm Tokyo, cách ga Shinjuku khoảng 20 phút đi tàu. Điều đặc biệt của Ueno là nó có đủ mọi thứ trong một khu vực nhỏ. Công viên, bảo tàng, sở thú, chợ dân sinh, hồ sen, đền thờ. Hiếm có nơi nào ở Tokyo lại về đặc điểm tham quan như vậy. Ueno có lịch sử từ thời Edo. Khu vực này từng là đất của chùa Kan-eji, một trong những ngôi chùa lớn nhất Edo, được xây để bảo vệ thành từ hướng đông bắc theo phong thủy. Năm 1876, Ueno trở thành công viên công cộng đầu tiên của Nhật Bản, mở cửa cho người dân thường. Trước đó toàn là đất chùa và không phải ai cũng được vào. Công viên Ueno hiện tại rộng hơn 53 hecta và là công viên văn hóa lớn nhất Tokyo. Bên trong có Bảo tàng Quốc gia Tokyo, Bảo tàng Khoa học Quốc gia, Bảo tàng Nghệ thuật Tây Phương. Hôm mình đến Ueno thì trời mưa. Trộm ví là hôm nào đi quay vlog thì thời tiết đều không tốt. Không mưa thì trời cũng âm u xám xịt. Mình đã dự định quay sở thú Ueno, nhưng cuối cùng không quay vì một lý do khá buồn. Không còn gấu trúc nữa. Sở thú Ueno từng là nơi duy nhất ở Tokyo có gấu trúc khổng lồ. Và con gấu trúc ở đây từng là ngôi sao số 1. Mỗi khi có gấu trúc mới là báo chí lại đưa tin ầm ầm cả tuần. Nhưng tháng 1 năm 2026, hai con gấu trúc cuối cùng là Sao Sao và Lê Lê đã được trả về Trung Quốc, kết thúc hơn 50 năm Nhật Bản có gấu trúc. Lý do là tất cả gấu trúc trên thế giới, kể cả những con sinh ra ở nước ngoài, đều thuộc sở hữu Trung Quốc theo hợp đồng cho mượn. Khi hết hợp đồng hoặc khi Trung Quốc cần phục vụ mục đích bảo tồn, gấu trúc phải được trả về. Hiện tại Nhật Bản là quốc gia không có gấu trúc, lần đầu tiên trong hơn nửa thế kỷ. Bọn mình bắt đầu bằng việc đi vào phố Ameyoko. Ameyoko là khu chợ nổi tiếng nhất Ueno, nằm dọc theo tuyến đường sắt JR giữa ga Ueno và ga Okachimachi, kéo dài khoảng 450 đến 500 mét với hơn 400 cửa hàng. Lịch sử của Ameyoko bắt đầu từ sau Thế chiến thứ hai, khi kinh tế Nhật kiệt quệ, chính sách phân phối thực phẩm không đủ cho người dân. Một chợ đen tự phát hình thành ngay gần ga Ueno. Tên Ameyoko có hai cách giải thích. Một là Ameyako, phố kẹo, vì thời đó đường là thứ cực kỳ khan hiếm, người ta đổ xô mua kẹo từ khoai lang. Cách giải thích thứ hai là American Yokocho, phố Mỹ, vì sau chiến tranh, hàng hóa của quân đội Mỹ tuôn ra thị trường và các cửa hàng khu này chuyên bán đồ Mỹ. Hai cái Ameyoko đó sau này nhập lại thành một. Ngày nay, Ameyoko là thế giới thu nhỏ, cá tươi, hải sản, trái cây, quần áo giá rẻ, mỹ phẩm, đồ ăn vặt đủ loại. Đặc biệt là khu Ameyoko Center Building nằm dưới hầm với hàng chục cửa hàng bán đồ châu Á rất đặc sắc. Mình thích Ameyoko vì nó ồn ào, sầm uất. Và người ta vừa đi vừa la hét chào mời khách theo kiểu chợ truyền thống, rất khác với sự im lặng lịch sự thường thấy ở phần còn lại của Tokyo. Ngày thường có khoảng 100.000 lượt người qua lại, dịp cuối năm thì lên tới 500.000 người một ngày, cả đường chen chúc không đi được. Đối với mình thì mấy cái quầy cá, hải sản nó có sức hút khá mãnh liệt. Kiểu gì mình cũng sẽ đứng lại xem, nếu rẻ sẽ mua về nấu ăn. Mỗi tội ở đây xa nhà quá, mình phải đi đến tối mới về nên không tiện mua. Gần nhà mà có mấy chợ hải sản như này thì kiểu gì ngày nào mình cũng ghé. Phố Ameyoko này khá giống mấy chợ ở Việt Nam. Đến đây cảm giác giống như không phải đang ở Nhật vậy. Ăn trưa hôm đó tụi mình ghé quán Minatoya, một trong những quán ăn nổi tiếng ngay trong lòng Ameyoko. Quán chuyên về cơm hải sản tươi, cá vận chuyển trực tiếp từ chợ Tsukiji về mỗi ngày. Menu rất đa dạng, từ cơm cá ngừ, cơm trứng cá hồi đến cơm hải sản thập cẩm với nhiều loại topping, giá từ 500 yên, có cả size nhỏ để ăn thử. Đặc sản của quán là cơm hải sản đặc biệt với cá hồi, trứng cá hồi, negitoro, cá ngừ và mực, giá khoảng 750 yên. Ngoài cơm hải sản còn có takoyaki nướng ngay tại chỗ. Quán lúc nào cũng đông khách,
đặc biệt giờ trưa. Nhưng bàn xoay vòng nhanh nên không phải chờ quá lâu. Điểm hấp dẫn nhất của Minatoya là tỷ lệ giá chất lượng. Ăn cơm hải sản tươi ngon với giá rẻ như vậy ở giữa Tokyo thì quả thật khó tìm. Mình gọi hải sản nhím biển, còn Ken-chan gọi cơm cá ngừ. Tất nhiên đều là đồ sống cả. Ngoài ra còn gọi thêm phần súp miso, bên trong có khá nhiều cá. Giá chỉ có 100 yên thôi. Món mình gọi ngoài nhím biển ra còn có cá ngừ, cá hồi, tôm ngọt, trứng cá hồi, cồi sò với giá 1.400 yên. Công bằng mà nói thì cá ngừ và cá hồi không xuất sắc lắm, nhưng nhím biển thì ngon cực, ăn vừa béo vừa bùi. Bình thường thì nhím biển khá đắt tiền, nên phần cơm hải sản này mình thấy khá rẻ. Trước khi sang Nhật thì mình chưa ăn đồ sống bao giờ, nhưng qua rồi thì lại bị nghiện sashimi. Mỗi tội đồ sống khá đắt tiền nên lâu lâu mới ăn. Nếu bạn chưa ăn cá sống bao giờ thì mình khuyên là nên ăn thử, biết đâu lại ghiền như mình. Ban đầu nghe đồ sống thì cảm giác nó hơi ngại mồm, vì từ nhỏ hầu như ai cũng được dạy là phải ăn chín uống sôi. Tất nhiên là phải chọn những quán ăn đáng tin cậy để đảm bảo an toàn vệ sinh. Kể cả ở Nhật, cùng một loại cá nhưng có con thì ăn sống được, có con thì bắt buộc phải nấu chín. Nên nếu có mua cá sống ở siêu thị Nhật thì cũng phải xem ghi chú là con nào ăn sống được. Điều mình thích nhất ở Ameyoko là cái năng lượng của nó, rất khác với phần còn lại của Tokyo. Ở đây người ta la hét, mời chào, thậm chí kéo tay khách hàng vào xem hàng. Kiểu chợ truyền thống rất sống động, mà bạn hiếm khi thấy ở một thành phố vốn nổi tiếng với sự trật tự và yên tĩnh như Tokyo. Slogan chính thức của Ameyoko là giao dịch trực tiếp, trả giá được thêm, tức là bạn vẫn có thể mặc cả ở đây. Điều gần như không tồn tại trong văn hóa mua sắm Nhật Bản thông thường. Đặc biệt với hải sản và trái cây, càng gần cuối ngày thì giá càng rẻ vì người bán muốn bán hết hàng trước khi đóng cửa. Hàng hóa ở Ameyoko rất đa dạng, có những khu chuyên biệt rõ ràng. Phía gần ga Ueno thì nhiều cửa hàng hải sản, cá tươi, trái cây nhập khẩu, đặc sản Nhật Bản. Càng đi về phía ga Okachimachi thì càng nhiều cửa hàng quần áo, giày dép, phụ kiện thể thao, đồng hồ giá rẻ. Nhiều cửa hàng ở đây chuyên bán hàng giảm giá, đồ hàng hiệu còn dư từ mùa trước, hàng nhập khẩu giá gốc. Đặc biệt có rất nhiều cửa hàng bán sô-cô-la và kẹo nhập khẩu với giá rẻ đến mức khó tin, vì họ mua số lượng lớn và bán gần ngày hết hạn. Nói chung, nếu đến Ameyoko mà không mua gì thì cũng phải ăn thứ gì đó. Đây là điểm lý tưởng để ăn vặt đi bộ, từ hải sản tươi sống đến takoyaki đến trái cây nhiệt đới. Sau khi dạo Ameyoko thì bọn mình đi vào hồ Shinobazu. Hồ sen nổi tiếng nhất Tokyo nằm ngay trong công viên Ueno. Hồ có chu vi khoảng 2 km, diện tích khoảng 11 hecta. Là hồ tự nhiên hiếm hoi còn sót lại giữa lòng Tokyo. Mùa hè từ tháng 7 đến tháng 8 là thời điểm đẹp nhất. Hàng chục ngàn cây sen phủ kín mặt hồ. Hoa hồng phấn nở rộ, nhìn rất kỳ ảo. Điểm mới được xây dựng năm 2024 là sàn ngắm sen. Một cây cầu nổi kéo dài ra giữa hồ, cho phép khách đứng sát hoa sen mà nhìn, rất được du khách yêu thích. Hôm mình đến là lễ hội mùa hè. Trên đường dạo ra giữa hồ có một khu treo chuông gió. Mọi người chụp hình ở đây rất nhiều. Đây là khu chuông gió theo mùa, thường xuất hiện vào mùa hè, không phải lúc nào cũng có. Thường chỉ kéo dài vài tuần hoặc trong thời gian lễ hội. Vì vậy mình và Ken-chan khá may mắn khi ghé đúng dịp. Tiếng chuông gió rung lên theo từng cơn gió thổi qua. Mỗi chiếc mang một thanh điệu khác nhau, hòa vào nhau tạo ra âm thanh rất dịu và thanh thản. Mỗi loại chuông gió có tiếng kêu khác nhau tùy chất liệu. Thủy tinh thì thanh mảnh, kim loại thì vang xa, tre thì trầm và ấm. Ở Nhật, tiếng chuông gió là âm thanh đặc trưng của mùa hè.
nghe là biết ngay đang ở Nhật vào tháng 7, tháng 8. Người Nhật tin rằng tiếng chuông gió có tác dụng tâm lý, làm người nghe cảm thấy mát hơn dù thời tiết vẫn nóng. Đây là một phần của văn hóa mùa hè Nhật Bản rất đặc trưng. Không ngạc nhiên khi mọi người chen nhau chụp ảnh ở đây. Background đẹp, âm thanh hay và cảm giác rất Nhật Bản theo đúng nghĩa của từ đó. Lễ hội mùa hè ở hồ Shinobazu có tên chính thức là lễ hội giải nhiệt theo phong vị Edo. Đầu tháng 7 đến giữa tháng 8, dọc theo bờ hồ là hàng chục gian hàng đồ ăn gắn liền với các lễ hội truyền thống như đá bào đủ màu, cá ayu nướng thơm phức. Ayu là loại cá sông nhỏ, khi nướng xiên thẳng trên than hoa thì thơm cực kỳ, thịt ngọt thanh, không tanh. Ayu gắn liền với mùa hè Nhật đến mức người ta gọi nó là biểu tượng của mùa hè sông núi. Bánh kép kiểu Nhật, khác hoàn toàn với bánh kép Pháp. Vỏ mỏng hơn nhưng cuộn lại hình nón. Nhân thì đủ thứ từ kem, trái cây đến sô-cô-la. Rồi còn có súp lương, gà rán, xúc xích nướng, nước ép trái cây. Đây chính là điều mình thích nhất về lễ hội Nhật. Không cần phải làm gì phức tạp, chỉ cần đi dọc một hàng gian hàng là đã có đủ một buổi chiều vui và no bụng. Dạo hồ sen xong thì bọn mình qua khu hồ bên cạnh. Hồ có nhiều cây anh đào trồng dọc bờ và có chỗ cho thuê vịt đạp nước. Đây chính là khu bờ hồ phía bên trong công viên Ueno. Mùa xuân anh đào nở ở đây rất đẹp. Còn bây giờ mùa hè thì lá xanh mát. Nhưng để ngắm hoa anh đào thì mình sẽ không ghé công viên Ueno dù nó rất đẹp. Lý do là lượng người đến đây rất đông. Để có chỗ ngồi đẹp thì phải đi sớm. Mình sẽ chọn ngắm hoa ở những nơi bớt đông đúc hơn. Hẹn năm sau nếu vẫn còn làm vlog sẽ quay cho mọi người xem. Việc đạp nước ở đây giá 700 yên 30 phút, khá vui cho cả gia đình và cặp đôi. Nhưng mà hôm nay trời mưa nên là không có ma nào đạp hết. Ở Ueno còn rất nhiều điểm thú vị, nhưng hôm nay mình sẽ không ghé vì thời tiết xấu và cũng không có nhiều thời gian. Ai có dịp đến Ueno thì hãy khám phá thêm về nơi này nhé. Ví dụ như công viên Ueno, sở thú Ueno và rất nhiều bảo tàng triển lãm. Sau Ueno thì bọn mình di chuyển đến Nippori ở gần đó để tham quan phố Yanaka Ginza. Con dốc bọn mình đang đi là con dốc nổi tiếng Fuji Miyaka, một trong những nơi có thể ngắm hiện tượng kim cương Phú Sĩ. Khi hoàng hôn buông xuống, ánh nắng chiếu rọi biến đỉnh núi thành một viên kim cương lấp lánh. Xuất hiện 2 lần mỗi năm vào khoảng ngày 30 tháng 1 và 11 tháng 11 hàng năm khi mặt trời lặn. Yanaka là một trong những khu phố cổ nhất còn giữ được diện mạo gần nguyên vẹn của Tokyo. Lý do Yanaka còn giữ được kiến trúc cũ đến tận ngày nay là vì khu này may mắn không bị ném bom trong Thế chiến thứ hai, trong khi hầu hết Tokyo đều bị thiêu rụi. Yanaka Ginza là khu phố mua sắm dài khoảng 170 m với khoảng 60 cửa hàng nhỏ. Nhưng con số nhỏ đó không nói lên được mức độ đặc sắc của nơi này. Nơi đây được xem là một trong những khu phố mang hồn Showa nhất Tokyo, tức là không khí của thập niên 1950-60 vẫn còn ở đây. Tại sao nơi này thu hút nhiều du khách quốc tế? Bởi vì đây là một trong số rất ít nơi ở Tokyo mà người ta có thể cảm nhận được Tokyo của 60-70 năm trước. Không phải Tokyo hiện đại với mall và cao ốc, mà là Tokyo của những tiệm tạp hóa nhỏ, mái ngói cũ, bản hiệu phai màu. Có nhiều quán ăn và cửa hàng lâu đời ở đây treo đầy chữ ký của người nổi tiếng ngay trước cửa. Diễn viên, ca sĩ, người dẫn chương trình đã từng ghé. Treo chữ ký trước cửa là cách khẳng định uy tín rất phổ biến của các quán lâu đời ở Nhật. Điểm thú vị nữa là Yanaka nổi tiếng là phố mèo. Có rất nhiều mèo lang thang trong khu này và không ít cửa hàng bán đồ mèo, từ ốp điện thoại hình mèo, tượng mèo, khăn mèo, bánh mèo. Một điểm không thể bỏ qua là bậc thang Yuyake Dandan, bậc thang hoàng hôn. Nơi nổi tiếng nhất Yanaka vì ngắm hoàng hôn từ đây rất đẹp và cũng là nơi hay gặp mèo ngồi phơi nắng. Bọn mình ghé vào một cửa hàng đặc biệt. Nhìn vào là bị thu hút ngay bởi hàng trăm cái đèn lồng sặc sỡ treo kín từ trần xuống sàn. Đây là đèn lồng Mozart kiểu Thổ Nhĩ Kỳ.
được làm từ kính màu ghép lại theo kỹ thuật thủ công. Khi ánh đèn chiếu qua thì kính phản chiếu ra muôn màu sắc trên tường trông rất huyền ảo. Loại đèn này có nguồn gốc từ Thổ Nhĩ Kỳ. Mỗi chiếc đèn đều là sản phẩm thủ công, không có hai cái giống nhau hoàn toàn, chính vì vậy mà giá cũng không hề rẻ. Đứng trong cửa hàng này, cảm giác như đang ở Thổ Nhĩ Kỳ chứ không phải một phố nhỏ của Tokyo. Yanaka là một nơi có vai hoàn toàn khác so với Tokyo hiện tại. Đây là nơi mình thấy Tokyo chậm lại, hoài cổ và được cảm nhận cái hồn xưa của Tokyo. Nếu mọi người có dịp ghé nơi đây thì nên đi vào buổi chiều khi hoàng hôn xuống, đẹp không lối thoát luôn. Bạn muốn du hành thời gian xem Tokyo ngày xưa trông như nào thì nhất định phải ghé nơi đây. Tuy chỉ là một con phố rất nhỏ nhưng rất thích hợp để chill, thư giãn. Mọi người nhớ subscribe kênh và bấm chuông để nhận thông báo ngay khi có video mới nhé. Đừng quên bấm like và để lại comment bên dưới. Bye bye!